Confession được nhiều đồng cảm nhất. Đi làm mệt thể chất 1 thì về nhà gặp bố mẹ mệt tinh thần 10. Mình rất mệt nhưng lại không muốn về nhà. Bạn có đang phải chịu cảm giác như thế này hay không? Cuộc sống của bất kỳ người trẻ tuổi nào cũng chất đầy nhiều thứ áp lực đến từ việc học hành, công việc, các mối quan hệ tình cảm, gia đình, nơi tưởng chừng như là sẽ là chốn yên về yên bình, ấm áp nhất sau một ngày mệt mỏi, nhưng không phải lúc nào cũng là một tổ ấm đúng nghĩa. Với rất nhiều người thì áp lực đến từ gia đình còn nặng nề hơn bất kỳ thứ khó khăn thử thách nào, và rất nhiều người đã phải trải qua cảnh tan làm có nhà nhưng không muốn trở về. Mới đây thì một confession trên trang của FTO Confession đã khiến dân tình đồng cảm với câu chuyện đi làm về không mệt, mà chính là về nhà thì mới mệt mỏi. Và chủ thớt cho biết sau từ 8 đến 12 tiếng làm việc mỗi ngày thì người này cảm thấy rất áp lực mỗi khi phải trở về nhà và nghe những tiếng càm ràm cằn nhằn đến từ bà mẹ. Và các vị phụ huynh có xu hướng giải tỏa những cảm xúc tiêu cực lên con cái, dù cho cô bạn cũng đã có một ngày rất dài bận rộn với công việc tại công sở. Về nhà sau một ngày làm việc, mình chỉ nghe thấy tiếng cầu nhọc của mẹ. Vừa đặt chân về đến nhà, mẹ mình nói bóng gió với em mình rằng mình không nấu cơm cho mẹ mình và em mình ăn đâu, nên em mình tự đi mà nấu đi. Còn bố mình thì dạo này do Covid làm ăn không được như trước, hơn một chút là bố đát thúng đụng nìa và lấy lý do để chửi. Mình hiểu rằng đôi khi công việc không giải tỏa được căng thẳng, người ta luôn có xu hướng về giải tỏa lên chính gia đình của mình. Nhưng nực cười thay thì bố mẹ mình lại chọn cách giải tỏa tiêu cực nhất, và mình chính là người phải chịu đựng, mặc dù ngày làm việc nào của mình cũng thật sự rất dài. Chủ thớt cũng đã nghĩ đến chuyện chuyển ra ở riêng, nhưng lại bị can ngăn vì sợ ảnh hưởng đến tình cảm của gia đình. Vậy nên cảm giác hiện tại của cô thật sự là kiệt quệ. Và sau khi bài viết được đăng tải thì confession này nhận được rất nhiều sự đồng cảm từ cộng đồng mạng Việt Nam. Rất nhiều người thấu hiểu sự dã rời khi phải gồng mình cả ở chỗ làm việc lẫn ở nhà. Và chưa hết thì việc không được nghỉ ngơi thoải mái, tái tạo năng lượng khi ở nhà khiến cho họ trì trệ và không còn chút là cảm hứng nào trong công việc. Thật sự thì mình cũng cảm thấy tương tự như này. Mình muốn chuyển ra ở riêng thì mẹ khóc lóc bảo rằng là bỏ bố mẹ. Ở nhà thì lúc nào cũng ồn ào ầm ĩ vì bố mẹ cãi nhau, thật sự ức chế lắm. Có ai như mình không, phải nuôi cả gia đình rồi không một ngày nào được bình yên. Đang ăn cơm tối thì bố mẹ cãi lộn rồi hấp đổ cả mâm cơm. Nhiều khi chỉ muốn bỏ đi để được tự do, dù chỉ một chút thôi cũng được. Thật sự hoàn cảnh này bỏ thì thương mà vương thì rất tội. Bạn nên nói chuyện thẳng thắn với bố mẹ, chứ cứ thế này thì stress sẽ rất lâu ngày, rồi khổ lắm. Người mình mệt mỏi sẽ không làm gì ra hồn được đâu. Dưới đây là nguyên văn confession đang nhận được rất nhiều sự chú ý từ cộng đồng mạng. Mình không cảm thấy hạnh phúc. Mình là cựu sinh viên đã ra trường được một vài năm, và công việc của mình thì tốt, và đổi lại thì mình cần mất hơn 8 tiếng, thậm chí là 12 tiếng một ngày cho nó. Mình chấp nhận và không hề kêu than lấy một lời. Nhưng gia đình mình thì không. Mình về nhà sau một ngày làm việc rất dài, mình chỉ nghe thấy tiếng cầu nhọc của mẹ. Vừa đặt chân về đến nhà thì mẹ mình nói bóng gió với em mình rằng mình không nấu cơm cho mẹ mình và em mình ăn đâu, nên em mình tự đi mà nấu. Bố mình thì dạo này do dịch Covid làm ăn không được như trước, và hơn một chút là bố đá thúng đụng nìa và lấy lý do để chửi. Mình hiểu rằng đôi khi công việc không giải tỏa được căng thẳng, người ta luôn có xu hướng về giải tỏa lên chính gia đình của mình. Nhưng điều đáng cười thay là bố mẹ mình lại chọn cách giải tỏa tiêu cực nhất, và mình và em mình là người phải chịu đựng, mặc dù ngày làm việc của mình thật sự rất dài ở công sở. Thật sự thì mình cảm thấy rất mệt mỏi nhưng lại không muốn về nhà. Mình đã nghĩ việc chuyển ra ở riêng, nhưng tất cả mọi người đều can ngăn, vì nếu mình ra ở riêng thì tình cảm gia đình cũng sẽ dứt, và không ai yêu mình nên mình đâu lấy được chồng để chuyển đi. Mình có nghĩ được một kế hoạch dài hơi khác, nhưng mình cần thời gian để thực hiện nó. Còn bây giờ thì mình đang cảm thấy rất kiệt quệ. Năm cảm xúc tiêu cực mà bất cứ ai cũng phải loại bỏ. Để chúng chi phối thì cuộc sống của bạn sẽ chỉ toàn là những mệt mỏi. Cảm xúc tiêu cực có thể trở thành vật cản, và cũng có thể trở thành đòn bẩy, tùy vào cách chúng ta kiểm soát và làm chủ chính mình. Cách bạn phản ứng sẽ quyết định cách bạn thành công. Một ca sĩ rất nổi tiếng ở Nhật Bản
được mệnh danh là ca sĩ trời sinh. Nhưng không phải ai cũng biết được rằng cô đã từng bị trầm cảm do mất thính lực. Và trong thời điểm nghiêm trọng nhất, cô ấy chỉ có thể dậm chân, thậm chí là chạm vào màng loa để có thể cảm nhận nhịp điệu của bài hát. Và tại buổi concert năm 2015, bài hát Tôi cứ ngỡ mọi chuyện đã kết thúc đã được cất lên bằng cách đó. Và cô ấy nghẹn ngào nói rằng dù là bệnh tật đau đớn bên ngoài hay là tâm lý tiêu cực bên trong đều không thể tiêu diệt ý chí của tôi. Và mỗi lần xem lại đoạn clip này thì người ta đều không khỏi xúc động và nhận ra rằng trong phần đời đen tối nhất, nếu ai có sẵn sàng bước tới để kéo mình ra khỏi vực sâu thì hãy tự trở thành người đó. Và nhân sinh không phải lúc nào cũng thuận buồm xuôi gió, đau khổ bất hạnh có thể ập tới bất cứ lúc nào. Và cùng với đó là những cảm xúc tiêu cực như là muốn kéo chúng ta chìm vào bóng tối vô tận. Và tại chính thời điểm đó, hãy học cách đối mặt với bản thân và kiểm soát 5 loại cảm xúc tiêu cực của chính mình. Cảm xúc đầu tiên đó chính là cảm xúc hậm hực. Bất cứ cảm xúc nào thì cũng có hai mặt của nó. Sự hậm hực ức chế có thể dẫn tới stress và cũng thể là một loại tín hiệu nhắc nhở cho chúng ta đang có vấn đề cần phải xử lý. Và giống như bị cảm thì phải uống thuốc. Và khi cảm xúc của chúng ta có vấn đề thì cần phải phát huy EQ để tiến hành tự điều chỉnh. Với những người phớt lờ vấn đề của mình quá lâu, chúng sẽ bị dần dần chuyển biến xấu và trở thành nhân tố tiềm ẩn hình thành bệnh trầm cảm. Và ở thời điểm đó, chúng ta không thể tự điều chỉnh được nữa, có thể tận dụng sự hỗ trợ từ bác sĩ tâm lý và trị liệu bằng thuốc. Và cho dù có vấn đề là gì, điều chúng ta cần phải làm được chính là thẳng thắn đối mặt, như cách mà Anthea Christie đã viết trong cuốn Bản tình ca của Satan. Để thoát khỏi con quái vật đó thì bạn đã bỏ chạy, không ngừng chạy, nhưng như vậy có kết quả hay sao? Thay vì quay lưng về phía nó, hãy dũng cảm xoay người mà đối mặt. Có như vậy thì bạn mới thấy rõ nhất con quái vật có thật sự đáng sợ hay không. Và bất cứ cảm xúc nào thì cũng có hai mặt của nó. Sự hậm hực ức chế có thể dẫn tới stress và cũng có thể là một loại tín hiệu nhắc nhở chúng ta đang có vấn đề cần phải xử lý ngay lập tức. Điều thứ hai đó chính là cảm xúc lo lắng. Đây là thời đại lo lắng toàn dân. Hầu như ai cũng đang mang trong mình ít nhiều trăn trở. Chúng ta luôn phải sống trong vô số những điều kiện hiểm nguy, từ thiên tai cho tới bệnh tật, rồi biến đổi khí hậu, ô nhiễm môi trường, xâm nhập mặn, thực vật biến đổi gen. Và trong quá trình hiểm nguy này thì cảm xúc lo âu gần như mọc rễ ở trong lòng. Và theo đó thì tâm lý con người cũng dần dần nảy sinh sự tiến hóa. Có thể nói, sự lo âu đã trở thành một bộ phận được di truyền, giúp chúng ta không ngừng nỗ lực để phát triển chính mình, cũng như là thích ứng với thời đại hiện nay. Do đó thì đối với những cảm xúc tiêu cực như là lo lắng, nguyên tắc xử lý chung chính là thẳng thắn thừa nhận, tìm ra nguyên nhân và đưa ra phương án giải quyết. Chúng ta không việc gì phải phản ứng thái quá vì tâm lý này. Hãy nhớ rằng đối tượng cần xử lý không phải là cảm xúc lo lắng, mà đó chính là vấn đề nguyên nhân. Điều thứ ba đó chính là tâm lý oán giận. Nếu như để ý thì trung bình mỗi ngày chúng ta có thể oán giận từ 1 đến 5 lần. Và có những người thậm chí phàn nàn bức xúc luôn từ miệng từ sáng đến tối. Và nếu oán giận ở mức độ quá thường xuyên, nó chỉ đem lại tới cái hại nhiều hơn là cái lợi. Nhưng nếu phải xuất hiện với tần suất vừa phải thì đây là dấu hiệu tích cực để nhắc nhở cho chúng ta. Phải biết rằng oán thán phàn nàn quá nhiều sẽ khiến chúng ta trở nên tính toán chi ly, không thể thực hiện hết được năng lực của mình. Những người bị kiểm soát bởi cảm xúc sẽ không còn đủ tinh thần để thật sự tập trung vào mục tiêu chính đáng của bản thân. Mao Trạch Đông từng viết trong bài Hoa liễu Á tử tiên sinh: lao tao tái thịnh phòng trường đoạn, phong vật trường nghi phóng nhãn lường. Có thể hiểu rằng lo nghĩ quá e rồi sẽ đứt ruột và liếc mắt trông cho suốt sự đời. Và đây chính là lời nhắc nhở cho thấy sa vào tâm lý oán giận chỉ đem tới những tác dụng tiêu cực mà thôi. Điều thứ tư đó chính là cảm xúc ghen tị. Trong Tam Quốc diễn nghĩa thì Chu Du là nhân vật thông minh hơn người, tài trí siêu quần, nhưng lòng dạ thì lại rất hẹp hòi và thích ghen tị. Và cứ mỗi lần đụng độ với Gia Cát Lượng thì chính tâm lý tiêu cực này đã khiến ông 5 lần 7 lượt bày mưu hãm hại người tài. Sau đó thì bị chính Khổng Minh tương kế tựu kế đánh trả cho thất bại thảm hại. Và ông ra đi trong lòng vô vàn ấm ức và khinh tị hô lên rằng trời đã sinh ra Du sao còn sinh ra Lượng. Và nhân vật Chu Du bắt đầu từ hại người chấm dứt bằng việc hại mình. Có thể thấy rằng tâm lý ganh tị có thể khống chế khiến người ta tự đẩy mình vào nghịch cảnh. Ngược lại, nếu biết kiểm soát chính mình thì chúng ta đã có thể coi đây là một dấu hiệu để nhắc nhở cho những phương diện chưa đủ ưu tú của chính bản thân.
Và chỉ khi nào chúng ta có thể bình thản đối mặt với việc mình thua kém đối thủ thì mới có thể dồn hết sức học tập, rèn luyện, phát triển tiến bộ hơn. Như vậy thì ganh tị cũng có thể trở thành đòn bẩy giúp chúng ta trưởng thành hơn. Và nếu ganh tị với vóc dáng của người khác thì hãy chăm chỉ đi tập thể dục. Còn nếu ganh tị với sự thành công của anh em bạn bè, hãy học hỏi cách làm và phấn đấu chăm chỉ gấp đôi họ. Còn nếu sinh ra tâm lý ganh tị, hãy dùng nó để kích thích bản thân nỗ lực, chứ đừng dùng nó để cản trở nỗ lực của đối phương. Điều thứ 5 đó chính là tâm lý hối hận. Sau mỗi quyết định sai lầm, tâm lý hối hận thường nảy sinh trong muộn màng, vì ở đời không tồn tại hai chữ giá như. Tuy nhiên, sau những tổn thất đã xuất hiện, nếu kịp thời đền bù và thay đổi, chúng ta vẫn có thể hạn chế được những tổn thất ngày một nghiêm trọng hơn. Phải biết rằng hối hận cũng có giá trị riêng nếu biết cách kiểm soát. Hãy tận dụng sự hối hận để thay đổi tương lai, chứ đừng chỉ tập trung vào quá khứ. Sai lầm không đáng sợ bằng việc chúng ta biết mình đã sai, nhưng không biết cách hối cải và tìm cách để thay đổi. Mỗi loại cảm xúc đều có kết quả của hành vi. Chúng có thể trở thành vật cản kìm nén, cũng có thể trở thành động lực để thúc đẩy tích cực cho mỗi con người. Và điều quan trọng mà ta phải làm mỗi ngày là học cách tự chữa lành vết thương, kiểm soát tâm lý và không bị nuốt chửng bởi những cảm xúc của chính mình.